Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 199 đô la đại lục là hình ảnh Hải Thần Điện vô cùng uy nghiêm hiện ra trước mắt. Ba Thái Tây đã có mặt sẵn từ trước đợi Đường Tam, Tiểu Vũ cùng chữ Vinh Vinh ra mắt. Khi cả ba người xuất hiện, nhân danh đại tế ti của Hải Thần Đảo, Ba Thái Tây kể cho bọn họ nghe lại một chút chuyện cũ của Đại Hải, cũng như lịch sử hình thành nơi đây. Ngoài ra, nàng có nhắc đến ông cố Đường Thần của Đường Tam, nhắc lại kỷ niệm trước đây nàng cùng Đường Thần và Thiên Đạo Lưu hồi trẻ, từng xông pha chiến đấu, cùng nhau tu luyện, cùng đoạn tình cảm còn đang dang dở của chính mình. Ba Thái Tây không khỏi có chút chạnh lòng, đôi mắt mênh mông kia giờ đây có chút đượm buồn. Hải Thần đại nhân khi xưa sáng lập ra Hải Thần Đảo cũng không dễ dàng gì, cây tam xoa kích trước mắt chính là dùng công sức tu luyện, mồ hôi nước mắt mà ra. Chính vì thế, thần là vũ khí của thần, kiện thần khí này cũng không phải đơn giản như vẻ bề ngoài của nó. Thanh tam xoa kích trước mắt nặng 10 vạn 8.000 cân, người bình thường kể cả Phong Hà Đấu La cũng không thể cầm được nó, trừ khi được nó thừa nhận như Hải Thần đại nhân. Bên cạnh mình cân nặng của nó chỉ còn lại 108 kg, vì thế nếu không may buông nó ra cũng đủ để phá nát vài tòa thành. Đến cả cấp bán thần như Ba Thái Tây phải vận hết 200% công lực mới có thể di chuyển nó được một chút. Tiểu Vũ và Trương Vinh Vinh nghe xong thì ngây người, quả là một vũ khí lợi hại. Đường Tam chăm chú nhìn đăm chiêu kiện thần khí, trong lòng không ngừng suy nghĩ cách để nhấc nó ra, chỉ có thể dùng tín nhiệm tuyệt đối, cùng sức mạnh của bản thân mới có thể được nó thừa nhận. Cũng trong lúc này tại Võ Hồn Đế Quốc, Thiên Nhận Tuyết đang trong quá trình hoàn thành đệ thất khảo của mình. Cũng giống như Đường Tam, nếu muốn trở thành thần phải rút ra được tam xoá kích, thì khảo hạch của Thiên Nhận Tuyết là phải lấy được Thiên Sứ Thánh Kiếm. Khảo hạch ở cấp độ thần vốn dĩ không dễ dàng gì. Lúc này, Thiên Nhận Tuyết vô cùng chật vật. Trong Thiên Sứ Thần Điện, bản thể nàng hướng phía thanh kiếm kia mà di động lên không trung, sau cái cánh sau lưng không ngừng chuyển động. Thế nhưng nàng làm cách nào đi chăng nữa, thanh kiếm kia vẫn không biến chuyển. Lúc này, Thiên Nhận Tuyết vận công, xoay một vòng trên không trung, trên người toát ra hào quang màu vàng nhạt. Lông Vũ cũng vì một kích này mà bay tứ tung, trên mặt nàng tỏ rõ vẻ kiên định. Ở một thánh điện khác, Bỉ Đông cũng vô cùng bận rộn sắp xếp binh lính, chuẩn bị cho một cuộc chiến lớn sắp nổ ra. Nàng không thể ngồi im chịu trận khi Thiên Đầu Đế Quốc cùng Tinh La Đế Quốc vậy mà bắt tay với nhau liên thủ. Có được Võ Hồn Đế Quốc hùng mạnh như ngày hôm nay, nàng đã tốn bao nhiêu công sức, thời gian, vì thế quyết không nương tay với kẻ nào gây bất lợi cho đế quốc của mình. Quay trở lại với Hải Thần Đảo, lúc này Đường Tam tiến lại gần thành tam xoá kích, nhờ Vinh Vinh phụ trợ giúp mình, rồi bắt đầu tập trung tinh lực nhắm thẳng đến cán kiện thần khí kia. Chứ Vinh Vinh phía dưới rất nhanh, phóng xuất ra cửu bảo lưu ly tháp, không chần chừ mà dùng một kích mạnh nhất cửu bảo chân thân, tăng phúc đến 80% công lực cho Đường Tam. Thế nhưng dù có làm cách nào, hai kích kia vẫn không hề có biến động. Đây mới chân chính là khảo nghiệm cấp thần. Đối với chữ Vinh Vinh, đây chính là khảo hạch cuối cùng của nàng, vì thế phải cố gắng hết sức để thông qua. Ba Thái Tây phía sau nhìn chăm chú Đường Tam, không ngừng cổ vũ cho hắn, hy vọng tiểu tử này cùng đồng bọn sẽ vượt qua khảo hạch này. Nếu không kết cục chỉ có một, không nói cũng biết bọn hắn sẽ bỏ mạng tại nơi này. Đường Tam thông qua cảm thụ của tinh thần phát hiện, Hải Thần tam xoá kích giống như là một khối kim loại tĩnh mịch, không có bất kỳ khí tức gì. Thế nhưng cảm giác rất nặng của nó nhưng lại 10 phần rõ ràng. Lúc này, một lần nữa quyết tâm, Đường Tam phóng xuất võ hồn, dùng lực hai bên đuôi, tập trung sức mạnh phát động Huyền Ngọc Thủ. Một loại khí tức đặc thù từ trong Hải Thần tam xoá kích truyền vào trong tay Đường Tam, áp bức hắn, làm cho hắn cảm thấy vô cùng khó chịu. Huyền Ngọc Thủ căn bản không cách nào phát huy, mà lúc này, nơi tiếp xúc với kim loại kia không ngừng tỏa nhiệt, tựa như miệng dung nham sắp phun trào, không ngừng cắn xé khiến bàn tay hắn rỉ máu. Thế nhưng Đường Tam biết rằng, lúc này hắn không thể buông tay khỏi kiện thần khí này, nếu không, có lẽ không bao giờ có thể chinh phục được nó. Cắn chặt răng, song trường Đường Tam đồng thời dùng sức, hồn lực cao 84 cấp toàn diện bộc phát, toàn bộ xương cốt của hắn đều kêu lên răng rắc một trận. Tiểu Vũ phía dưới không ngừng lo lắng cho hắn, phải chăng mà bản thân cũng giống như Vinh Vinh, có thể giúp cho hắn thì tốt biết mấy. Thanh tam xoá kích trên đại điện vẫn không xê dịch, nằm uy nghiêm tỏa ra hào quang chói lọi, tựa hồ không gì có thể lay chuyển được nó. Thế nhưng đột nhiên, Hải Thần chi quang trên lạc ấn của Đường Tam bỗng phát sáng, chiếu rọi lên kiện thần khí kia, rất nhanh đem lại cho hắn cảm giác hưng phấn khó tả. Đến đây thì hết tập 199 đô la đại lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.